Okay, and hello and welcome to another video by Johnny. Okay, so today we are doing SAT, and I have a few students here. They are doing their SAT writing and language tests. This is SAT practice test 1. I got this file from College Board. Okay. Chào các bạn đến một video khác của Johnny. Video này mình sẽ giải cái SAT và có một số bạn học sinh mình đang cần học. Đây là cái phần số 2 của một bài thi SAT mà kiểu mà nó bây giờ là bài này nó chưa được thay đổi. Tại vì nghe nói là trong năm nay 2023 nó đã thay đổi rồi. So basically in 2023 the structure of the SAT will be a bit different. So instead of 4 parts, they will have 2 parts only. But this is only an old SAT practice test. It should still give you an idea of how the SAT is gonna be, and so that's why I'm still using it, okay? And there's no new SAT materials yet to practice online, so that's why I'm using this one, okay? Alright. Mặc dù là test SAT nó đã thay đổi rồi, nó vừa thay đổi tức thì thôi, nhưng mà chưa có cái tài liệu nào trên mạng để mà có thể dùng để mà luyện tập được. Nhưng mà các bạn vẫn có thể dùng cái SAT cũ này. 4 phần, nhưng mà bây giờ nó còn có 2 phần chính thôi. But anyway, let's do this one now. Writing and language test. Okay, question 11 and 1 and 11. Các bạn đã làm sẵn ở nhà trước rồi, đến đây chỉ sửa thôi. My students have already done this, so here they only ask for explanation. Okay, way to go. You know what whey is, right? Class? Yes. Cái bột whey á, bột protein á. So basically here we have already solved 5 questions last time, so let's go to number 6. Lần trước mình trả lời 5 câu rồi, bây giờ qua số 6 đi. The writer is considering deleting the underlined sentence. Should the writer do this? Cái người viết á, đang cân nhắc là bỏ cái dòng số 6 đi. Có nên làm không? What do you think? Those these conservation methods can be costly and time consuming, they are well worth the effort. Dù những cái nỗ lực bảo tồn này có thể nó mắc tiền và nó tốn thời gian, chúng rất là đáng làm. Sau một câu sau nó ghi là in the next sentence they say nutritionists consider Greek yogurt to be a healthy food and it's excellent source of something. Câu tiếp theo nó lại nói là những nhà dinh dưỡng coi cái Greek yogurt này là một cái thức ăn lành mạnh, healthy. Nó có liên quan gì đến conservation method không? Is it related to conservation methods in any way? What's your answer, class? Number 6. I think the answer is D. Right, let's check the answer. It's D. Very good. So why it's D? No, because it sets up the argument in the paragraph for the benefit of Greek yogurt. Không nên bỏ đi tại vì sao? Nó là cái câu mở đầu. Nó đưa ra được cái sự tranh luận trong cái đoạn này về ích lợi của cái Greek yogurt này. So why are they worth the effort? So they start to give argument to support why they're worth the effort here about the health benefits. Tại sao là nói chúng đáng cái nỗ lực đó? Tại vì đằng sau này nó đưa ra một đống cái luận điểm để mà nó ủng hộ, nó là rất là sức khỏe ra làm sao, something like that. Okay. Cái đoạn này nó cũng nên có một cái câu mở đầu nha mọi người. All the paragraph needs to have a leading sentence, okay? Now, so next one, it's 7. Should there be any change or not? Excellent source of calcium protein serves to be a digestive aid. Số 7 nó có nên thay đổi không? Sorry? Serves like a digestive aid. Remember, in writing language, we do not use the word like a lot as the meaning such as, you know. Trong văn viết á, người ta không dùng cái chữ like đâu theo cái ý nghĩa mà ví dụ như là such as. Người ta dùng từ such as. Cái từ like gì nó dùng cho văn viết thôi nha, văn nói thôi mà. Remember, like is
very spoken language. So what can be used here? 7, they say be, isn't it? Served as a digestive aid, đóng vai trò như là một cái sự trợ giúp về tiêu hóa. Serve as something, not serve for or serve like or serve to be, you know. They serve as a digestive aid. So basically it talks about the role of the Greek yogurt, the role of the excellent source of calcium protein in the body. It served as a digestive aid. Cái giới từ as ở đây, serve as này nó có nghĩa là gì? Đóng vai trò như là cái gì đó. Nó sẽ nói về cái vai trò của cái nguồn cung cấp calcium và protein này. Và nó cũng đóng vai trò là nó nói là cái vai trò của cái Greek yogurt này đối với cơ thể đó là đóng vai trò như là một cái sự trợ giúp về tiêu hóa vậy đó. Serve as, okay. Number 8. Contain, we contain. So it contains few calories and it's unsweetened. Cái này thì sao? How about this one? Number 8. C. Đây là song song với từ serve. Yes, exactly, because here it is the main subject here. Chủ ngữ chính ở đây là it. Here's the first verb. Here's the second verb. And here it should be contains only the third verb, isn't it? In this part. Nó có một cái chủ ngữ chính là it ở đây, động từ is là động từ đầu tiên nè. Và cái chỗ này nó có động từ thứ hai là serve, nó không hề chủ ngữ nữa. Tức là nó sẽ lấy cái chủ ngữ chính là cái chữ it luôn. So here the second verb is serve, so it's still using it here as the subject. So here should be contains only, okay? Alright, number 9. Also, because it's more concentrated. Number 9. A. What? Say again? A. No change. No change. So basically, why do you use the word also at the beginning of a sentence? You are providing an extra idea to support something. Mình dùng cái chữ cũng gì đó để mà nó đưa ra được một cái luận điểm nhỏ để ủng hộ cho một cái luận điểm lớn nào đó hơn. But basically this is like an extra thing, right? To support the health benefits of Greek yogurt. Cái này là cái luận điểm để mà nó ủng hộ cho cái lợi sức khỏe của cái Greek yogurt. Cho nên also này là chính xác. So also here you should not change it, I think. Well, but number 8 they say C contain. Number 9 is A. Very good. Number 10. Okay. Satiated. So where's that? Helping people stay satiated for a longer period of time. Giúp cho con người ta được no, cảm thấy no cho một cái giai đoạn thời gian dài hơn. So what does satiated here means? Fulfill, lấp đầy. Complacent, tự mãn. Sufficient, vừa đủ. So which one? Or no change? Number 10 is actually A, because satiated is the only choice that communicates effectively that Greek yogurt will satisfy hunger for a longer period of time. Cái từ satiated này làm cho cảm thấy no, nó là cái sự lựa chọn duy nhất mà phù hợp thôi. Để mà nói về cái chuyện mà Greek yogurt nó sẽ làm mãn nguyện cái cơn đói cho một khoảng thời gian mà dài hơn. Các từ khác thì cái nét nghĩa của nó đều không phù hợp với trường hợp này. So all the other words, the meanings is not really appropriate to replace satiated. Complacent talk about a behavior. You feel that you do not need to do anything else because you are the best. Cái complacent là tự mãn, là một cái hành vi hoặc là một cái cách suy nghĩ là mình không cần làm gì nữa tại mình là the best, là tốt nhất rồi. Tự mãn. Sufficient mean enough. But here it doesn't have anything to do with the feeling satisfying hunger, right? Cái từ sufficient này vừa đủ, cảm thấy vừa đủ là không được.
nó phải là cảm thấy được thỏa mãn cơn đói, thì cái từ sufficient này nó không có đủ để mà nó thay thế từ satiated này. Fulfilled, it's a bit too vague in meanings. Cái từ fulfill, lấp đầy này á, nó hơi bị quá lan man về cái nghĩa của nó có nghĩa là lấp đầy thôi, nhưng mà nó có thể lấp đầy nhiều thứ lắm. Nó lan man quá, nó không cụ thể. It's not very particular to do with satisfaction of hunger. So number 10 is no change. 11. Because consumers reap the nutritional benefits of Greek yogurt and support those who make and sell it, comma, therefore farmers and businesses should continue finding safe and effective methods of producing the food. So what do you think? B. B, B or D? B. B. Let's see now. It's B. Very good. Because it provides a syntactically coherent and grammatically correct sentence. Nó sẽ làm cho cái câu nó đúng về mặt ngữ pháp và nó có sự mạch lạc về mặt cú pháp, syntax. Okay, so farmer. It's in farmer. Okay. All right. Have you done this one class? Yes. Any others? Yes. Tuấn Anh, have you done it? Yes. Have you done it? Yes. Not yet. Okay, not good. yet. Not yet, really? We should have done this one before we go to class, you know. All right, let's do it together anyway. Okay? Question 12 to 22. About dark snow. Tuyết tối, tuyết đen. It's about the snow in Greenland. You know where Greenland is, no? Greenland, it's at the North Pole of the Earth. Bắc Cực á. We call it Greenland. And the whole land actually belong to the Netherlands, I think. Nguyên cả cái vùng Greenland là thuộc về hình như là Hà Lan á. Yeah. Denmark, Canada. I think Denmark. Yeah, Denmark. Sorry, Denmark. My mistake. All right. Which choice most accurately and effectively represent the information in the graph? Sự lựa chọn nào nó đại diện cho thông tin trong cái graph này một cách chính xác nhất và hiệu quả nhất? So here you can say, most of Greenland's interior is covered by a thick layer of ice and compressed snow, known as the Greenland ice sheet. The size of the ice sheet fluctuates seasonally. In summer, average daily high temperatures in Greenland can rise to slightly above 50 degrees Fahrenheit, partially melting the ice. In the winter, the sheet thickens as additional snow falls, and average daily low temperatures can drop to as low as 20 degrees. Thì nó nói là phần đông cái phần bên trong giống như cái lục địa của cái Greenland á, được bao phủ bởi một cái lớp băng giá rất là dày, và cái gọi là cái tuyết, băng tuyết mà nó được compress, nó giống băng tuyết mà nó được ép lại. Compress là nó ép lại á, dùng áp suất á. Like compress mean you use pressure to make it smaller, you know. Được biết đến như là cái tầng băng lớn ở Greenland. Kích cỡ của cái lớp tầng băng đó nó biến động theo mùa, và mùa hè thì là nhiệt độ trung bình, những phạm vi nhiệt độ cao trung bình hàng ngày ở Greenland có thể nó tăng đến hơi trên 50 độ Fahrenheit. Nó làm tan cái băng một phần thôi. Và mùa đông thì cái lớp băng này nó dày hơn, bởi vì có nhiều cái tuyết á, nó có rớt vào thêm vào. Và những phạm vi nhiệt độ thấp hàng ngày trung bình á, nó có thể rớt đến cái mức thấp như là 20 độ F. So here it talks about winter, right? Cái chỗ 12 nó nói về winter. So 20 degrees, right?
Which choice most accurately and effectively represent the information in the graph? So this graph, what do they say? In the winter. Winter, it's around November, December, January and February, you know, tháng 11, 12, tháng 1, tháng 2 gì đó. So this one, the lowest is how much? Thấp nhất là nhiêu các bạn? It's 12, isn't it? Có thể thấy rõ ràng là thấp nhất là 12 độ. Not as low as 20, but it's 12, isn't it? So can drop to the lowest point December. No, this is not the lowest point. Đây không phải là điểm thấp nhất đâu, 19 không phải điểm thấp nhất đâu. It's not. To 10 degrees Fahrenheit stay there for a month. No, giảm đến 10 độ và ở đó hàng tháng đồng hồ, hàng tháng trời. No. It doesn't stay there for a month at 10. So drop to 12 degrees Fahrenheit. I think B is the right answer. You agree with that? Phải câu B không các bạn? Nó giảm đến 12 thôi chứ nó không có để, nó chỉ giảm đến mức này 12 thôi. Only drop to 12, I think. So yeah, it's B. Okay, now, which choice most effectively combines the two sentences at the underlined portion? So lựa chọn nào nó kết hợp một cách hiệu quả nhất hai cái câu ở cái chỗ mà được gạch dưới? B. B or D? B. Okay, summer, comma, and this thawing follows several weeks of high temperature. Typically, the ice sheet begins to show evidence of thawing in late summer, comma, and this thawing follows several weeks of high temperatures. Because these ideas are very much linked together, isn't it? Hai cái ý này nó rất là kết nối với nhau, cho nên là có phẩy thôi là được rồi. Nhưng nó phải có chữ and nữa nha. You need a comma and n because these two ideas in here are very well linked together. But why this thawing, but why this thawing, but not such thawing follows? Tại sao câu B mà không câu C? Câu B đọc thuận mồm hơn. Well, no, không phải thuận mồm hơn, mà nó là sao? Cái chữ this nó refer lại cái vụ mà evidence of thawing in late summer. Nếu mà các bạn học kỹ các bạn sẽ biết được đó là nó có một cái nó gọi là referring, chuyện tham chiếu nhắc lại á, thì dùng chữ this phù hợp hơn rất nhiều. The word this is actually very appropriate to refer to thawing in late summer, okay? But such thawing, no, not really. 13, it's A. Sorry. Summer, comma, following several weeks of higher temperatures. Why A? Because it's concisely combined the two sentences while maintaining original meaning. Nó chuẩn xác, nó kết hợp hai câu lại trong khi vẫn giữ cái ý nghĩa ban đầu. Choice B, C and D are incorrect because each is unnecessarily wordy. Nó quá nhiều lời một cách không cần thiết ở choice B, C và D. Okay. This follows can be changed to following, you know, if you combine the two sentences together. Cái này á, this follow thay bằng following được mà, để kết nối hai phần của câu này lại. Còn mấy cái còn lại á, nó dư thừa mứa quá không có nên. Alright, number 14, they say, for example, in the summer of 2012 something. What do you choose, class? B. Moreover?
No, Is however. however, B. However, in the summer of where the entire Greenland ice sheet underwent thawing at on near surface by mid-July, the earliest date on record. So this whole thing seemed to contradict this one, right? Cái đống này nó có vẻ nó đối nghịch lại, nó nêu một cái điều đối nghịch lại. So let's see, 14B is the right answer. So when you present something that is opposite in meaning, you use however, okay? B. Number 15. But Jason Box, comma, an associate professor of geology at Ohio State, believes that something. 15. C, right? No. Oh, is it 14 or 15? 15. 15 is C. Nó phải là gì? Em nêu ra một cái ý phụ thêm như vậy bằng cách đặt dấu phẩy ở đây thì em phải kết thúc nó bằng một dấu phẩy khác ở đằng sau nữa. Basically, an associate professor of geology at Ohio State is an extra information about Jason Box. But when you present an extra information like this, you begin with a comma, but you must close this one with a comma as well, okay? So C is the right answer. 16. Believe that another factor added the early thaw, semicolon, chấm phẩy, semicolon. The dark snow problem. So what do you choose for 16? So here they specify what another factor added to early thaw, right? Cái chỗ này nó nêu ra được rõ là cái factor, một cái nhân tố khác được thêm vào cái sự mà tan băng sớm. Nó nói cụ thể cái nhân tố gì, đó chính là vấn đề dark snow. So here they try to specify what exactly, what factor. So what do you choose for 16? B. 16 is C. Nó chỉ cần dấu 2 chấm này để nêu ra được rõ cái điều mình nói thôi. You only need this one. The 2 dots here. I remember. Okay. You only need thaw with the 2 dots here. The dark snow problem to give you what exactly, what factor. You do not need the word being even because it's wordy and it's not even correct. Thêm chữ being vô nó lại thừa mứa, nó không cần. Okay, so C is the right answer, okay? Câu C là câu đúng, tại vì nó nêu ra rõ được cái vấn đề nào. Thì mình cụ thể vấn đề nào phải dấu 2 chấm như vậy. Okay, next one. 17. C of which? Some of which, right? Yes. So we talk about a great amount of soot, some of which drifted over Greenland in giant flumes of smoke. Because here it refers back to the word soot, and it also talk about the characteristic of the soot. Cái chỗ này nó nói về cái tính chất của cái soot này, đó là nó cứ trôi dạt trên khắp Greenland ở những cái đống khói mà bự. Nói về tính chất cho nên là nó phải là một phần mệnh đề quan hệ, đúng không? Nó phải là which. Here they try to give information about what suit, so that's why it's part of like a kind of relative clause, you know. So some of it, you should be changed to some of which. Very good. 18. A. No change. No change. Because here it used past tense already, right? Past simple. So here this verb
in the same sentence should be in past simple form as well. Fall, fell, fallen, but we use fell. Cái chỗ này nó dùng động từ thể quá khứ đơn, thì chỗ này cũng xài động từ quá khứ đơn luôn trong một cái phần tương xứng hai bên như thế này. Okay, so no change. 19. Phải nói cả hai tiếng Anh và tiếng Việt luôn, tại vì có rất nhiều người theo dõi cái kênh YouTube này là người nước ngoài nha. Với lại để các bạn có thể biện luận, làm quen với cái logic bằng tiếng Anh luôn. Okay, so 19, what do you choose? There. D. What? D. Limiting what? Limiting their ability. Suit particles. So this is plural, isn't it? Số nhiều. So you have to use 19. It's D. There nha. Limiting their ability because plural form. There. So nhiều. To reflect the sun's rays. Okay, now 20. Which choice best completes the description of a self-reinforcing cycle? Sự lựa chọn nào nó hoàn thành được tốt nhất cái mô tả của một cái vòng mà nó tự động nó reinforce, giống như là làm mạnh lại, cứu viện, chi viện. Self-reinforcing giống như nó tự động làm cho nó mạnh lại, tự động làm cho nó bổ sung, bổ trợ lại. So since land and water are darker than snow, the surface absorbs even more heat, which is related to the rising temperature. Raising the temperature. Mình phải làm sao để miêu tả được một cái vòng lặp, một cái vòng mà nó tự là mang tính là tự làm cho mạnh hơn, tự bổ sung, bổ trợ. You have to say that it's a self-reinforcing cycle, a cycle that reinforces itself. So what is the answer? D. Say again. Say again. D. Leads to additional melting, isn't it? 20 is actually D. Very good. Why? Because here. Lúc đầu nó melt. Look at this word, even more heat. Nó còn tạo ra, nó còn hấp thụ còn nhiều hơn nữa, thì đương nhiên nó phải dẫn đến cái gì? Nó dẫn đến cái sự melting còn thêm vào nữa, cái sự mà tan chảy thêm nữa. If it absorbs even more heat, it means it has to melt even more, right? Leads to additional melting. Sao không phải là B ạ? Well, which raises its surface temperature. Let's Cái này see. một cái vòng, tại vì nó bắt đầu từ cái ice melt. Yeah, it starts from here. Yeah. The land and water under the ice become exposed. Since land and water darken snow, the surface absorb even more heat. Thì cái vòng đó là cái gì? Mình phải nói rõ là cái vòng đó nó không chỉ bao gồm cái surface đâu, mà nó bao gồm tất cả mọi thứ khác nữa. The cycle doesn't contain only the surface, you know. So we have to think about it from all the way here. Phải nghĩ từ cái khúc này nè. We talk about the land and the water. Under the ice become exposed. Since land and water darken snow, the surface absorb even more heat. So land, water, surface, three things, right? Ba thứ lận. So what is the thing that leads to? Which leads to additional melting? Càng nhiệt càng tăng thì nó sẽ càng melt. And also here, look at this one. Scientists have long known that soot particles facilitate melting by darkening snow and ice. Đó, cái chỗ này nó khởi đầu cái vụ nói về cái vụ darkening snow and ice nè, facilitate melting nè, nó bắt đầu cái vụ mà tan chảy.
Xong rồi sau này nó lại nói, nó giải thích nữa nè. Và cái chỗ này nó giải thích về cái vòng lặp nó như thế nào nè. Thì cuối cùng nó phải là dẫn đến sự tan chảy thêm nữa mới đúng, chứ không phải là gia tăng cái nhiệt độ bề mặt đơn thuần đâu. Here, they said about facilitate the melting, and then here explanation why. And then here they explain the reinforcing cycle, which contain land, water, and then surface absorb even more heat. So it has to result in what? Leading to additional melting, okay? You understand it? Why it's not B, right? Không, mà mọi người thật sự hiểu bài này không? You understand 20? Yes. Yes. Okay, good. Tại vì nếu em chọn cái B, raises the surface temperature, nó không có phải là một cái kết luận phù hợp cho nguyên cả cái đống này, mà nó chỉ nói về cái surface thôi. If you choose B, it only said about surface temperature, which does not conclude anything in the paragraph. It only talks about surface only. So it's not the best to describe a self-reinforcing cycle. Am I talking too much now? Okay, 21. B self. B. D or B? B for B, D for door, is B itself. May repeat itself, comma, with harmful effects on the Arctic ecosystem. The Arctic. So 20 it's B because it's free of redundancies. Nó không có bị những cái vụ mà thừa mứa từ. So itself, very good. 22. To make this paragraph most logical, sentence 4 should be placed where? Để mà làm cho cái đoạn này nghe có vẻ hợp lý, logic nhất, cái câu số 4 nên được đặt ở đâu? So number 4 is, Box is currently organizing an expedition to gather its crucial information. Box hiện tại đang sắp xếp một cái đoàn đi viễn chinh, một cái đoàn mà đi thám hiểm để mà có lấy được cái thông tin tối quan trọng này. Okay, let's just read the whole thing here. Number 1. Box research is important because the fire of 2012 may not be a one-time phenomenon. Cái nghiên cứu của Box là quan trọng bởi vì những cái ngọn lửa hoặc là những cái vụ cháy ở năm 2012 có thể không phải là một cái hiện tượng chỉ diễn ra một lần. Number 2. According to scientists, rising Arctic temperatures are making northern latitudes greener and thus more fire prone. Số 2 là dựa vào những nhà khoa học, cái sự gia tăng về nhiệt độ ở vùng Bắc Cực đang làm cho những cái vĩ tuyến ở phía Bắc nó xanh hơn. Và vì thế nó dễ bị dính hỏa hoạn hơn. Number 3. The pattern Box observed in 2012 may repeat itself, with harmful effects on the Arctic ecosystem. Cái phương cách mà ông Box này đã nhận ra khi ông quan sát vào năm 2012 có thể nó lặp lại đấy với những cái tác động gây hại lên trên hệ sinh thái của cái vùng Bắc Cực. Number 4. Box is currently organizing an expedition to gather this crucial information. Ông Box hiện tại đang sắp xếp một cái đoàn thám hiểm để mà lấy được cái thông tin tối quan trọng này. Number 5. The next steps for Box and his team is to travel to Greenland to perform direct sampling of the ice in order to determine just how much a shoot is contributing to the melting of the ice sheet. Cái bước tiếp theo cho Box và đội của ông là đi đến cái vùng Greenland để thực hiện cái vụ lấy mẫu trực tiếp của cái băng đó để mà xác định được là cái shoot này có bao nhiêu, cái shoot này nó đang đóng góp vào cái sự làm tan cái cục cái lớp băng đó. And number 6. Members of the public will be able to track his team's progress and even help fund the expedition through a website Box has created. Những thành viên của
quần chúng sẽ có thể mà theo dấu vết cái tiến trình tiến bộ của cái đội của ông này, và còn có thể giúp trợ vốn, rót vốn cho cái đoàn thám hiểm này thông qua một cái website mà Box đã tạo ra. So which one? Number 4, where should you place it, class? After sentence 5. Okay, what is this crucial information refers to? Cái thông tin tối quan trọng này nó nói về cái thông tin nào vậy? Determine just how much the shooter. Right. So 22, it's D. They should be placed after sentence 5. So, how much the shoot is contributing to melting the ice sheet? This is the crucial information that they need to do. They need to find out. And also in number 5, they say they are going to travel to Greenland to perform direct sampling the ice. If you mention this one, then you can mention organizing an expedition, you know. Mình phải nêu ra rằng là cái đoàn này quyết định là đến Greenland để mà lấy mẫu trực tiếp, thì câu sau đó nó mới nói là đưa ra một cái đoàn thám hiểm, nó nghe hợp lý, đúng không mọi người? So, number 4, this crucial information should be placed where after sentence 5. Nó phải đặt đằng sau cái câu 5 mới đúng nha. Any question? No. Okay, good. 23 and 33 are based on the following passage. Co-working, a creative solution. Cái việc làm việc cùng nhau, một cái giải pháp sáng tạo. Okay, co-working, a creative solution. Okay, 23, it's D. War, right? However, wore off quickly. So where, wore, worn. So wore off quickly. The novelty of this comfortable work from home life, however, wore off quickly. Cái sự mới mẻ, novel, you know the word novel means new, you know. Novel is an adjective that means new. So novelty, here's newness. Is it called newness? I'm not so sure. Cái sự mới mẻ của cái đời sống làm việc từ nhà rất là thoải mái này, tuy nhiên nó biến mất một cách rất là nhanh chóng. However, soon, however, wore off quickly, isn't it? 23, it's D. Very good. Because there's no redundancy. And also, in written language, you do not use get, got a lot because this is very informal. Spoken language, you know. Nó quá dư thừa. Và ngoài ra trong văn nói người ta mới dùng get, got, like, get, got nhiều. Trong văn viết người ta rất là tránh luôn. Soon, worn off quickly. However, worn off quickly. Wore off quickly. Okay, 24. Having been frustrated trying to solve difficult problems, comma, (24), please. D. I miss having colleagues nearby to consult. Really? Or B? D. 24 is D. Okay, why is it D? I miss having colleagues nearby to consult. Because here, the author start to use personal pronouns. I found myself here, right? Chỗ này tác giả bắt đầu dùng cái đại từ nhân xưng I với lại myself ở đây rồi.
Okay, so he or she is starting to talk about him or her experience and opinions. Chỗ này dùng đại từ nhân xưng này là bắt đầu nói lên nhận định cá nhân rồi đó, cảm giác cá nhân rồi đó. I found myself feeling isolated despite having frequent email and instant messaging contact with my colleagues. And then, having become frustrated trying to solve difficult problems, I miss having my colleagues nearby to consult. So here, because at this point, the author is using personal pronouns now, so it's appropriate. Here, another personal pronouns. Một cái đại từ nhân xưng khác nè. Here. So it's appropriate if 24 you use another personal pronoun here. It's sandwiched between the two, you know. Nó được kẹp giữa, sandwich. Nó được kẹp giữa hai cái bên mà nó dùng đại từ nhân xưng rồi. Cái câu số 2, cái số 24 này cũng nên dùng một đại từ nhân xưng khác. So, 24, I miss having colleagues nearby to consult, you know. Thì nếu mà chỗ này dùng đại từ nhân xưng, nó sẽ làm cho cái khúc này á, nó liền mạch về cái giọng văn với lại cái phần trước này. If you use the personal pronouns in 24, it would make the whole thing here coherent, you know. So 24D. 25. It was during this time that I read an article. 25. About. Very good. About. Okay, 26. Let's move on now. Okay. 26. No change. The spaces are usually stocked with standard office equipment, comma, such as photocopiers, printer, and fax machines. So here, such as provides example of what equipment you're talking about. So no change. And you do not need to have this 2 dots thing here. You do not need that. But you do need a comma before such as. Bắt buộc có dấu phẩy đằng trước cái chữ such as này, nhưng mà đằng sau such as không cần 2 chấm như vậy. Okay, so 26 it's A, no change. 27. B, in addition to equipment. In addition to equipment, right? Because before that, you were talking about equipment. So 27, you need to talk about equipment as well, isn't it? To refer to it. Để mà nhắc lại những cái thiết bị mà được nêu ở câu 26 nè, thì 27 nó phải là in addition to equipment. Ngoài những thiết bị đó, nghe mới hợp lý. Tại sao lại trong những vị trí đó, nó nghe rất là vô lý. It sounds nonsense if you talk about this location. What location? Because before that, you were talking about equipment only, isn't it? So, 27, it's B. Very good. 28. The writer is considering deleting the underlined sentence. Should the sentence be kept or deleted? Người tác giả đang cân nhắc là xóa đi cái câu mà được gạch dưới này. Cái câu đó nên được giữ hay bỏ đi. 28 nha. 28. Maybe it's C. In addition to equipment, the space often includes small meeting areas and larger room for hosting presentations. The cost of launching a new co-working business in the United States is estimated to be approximately $58,000. What do you say? C. C or D? C. Deleted, because it blurs the paragraph main focus with a loosely related detail. Correct. Correct. Because why? Here, the whole paragraph doesn't talk about money at all, isn't it? But here, it provides
basically a detail that is not really related to the paragraph, isn't it? To the main focus of the paragraph. Cái đoạn này nó tập trung chính là vào cái gì? Nó nói về cái chuyện mà cái co-working space đó nó nên có cái gì. Nhưng mà cái ý là về cái tiền bạc á, chỗ này á, nó không có liên quan. Nó làm con người ta bị sao nhãng ra khỏi cái ý chính của cái đoạn này. So delete it. Because it blurs the paragraph's main focus with a loosely related detail. Okay, good. Sorry, I cough. Alright, next one. At this point, the writer wants to add specific information that support the main topic of the paragraph. Perceived effect of co-working on business skills. Which choice most effectively complete the sentence with relevant and accurate information based on the graph above. So 29. Ở cái điểm này, cái người viết muốn thêm cái thông tin cụ thể mà nó ủng hộ cái chủ đề chính của cái đoạn. Nó nói về tác động có thể nhìn thấy được về chuyện làm việc cùng nhau trên cái kỹ năng doanh nghiệp, vận hành doanh nghiệp. Positive or negative impact, tác động tiêu cực hay tích cực nè. Ideas related to business, những ý tưởng liên quan đến làm doanh nghiệp. Creativity, sáng tạo. Ability to focus, khả năng tập trung. Completing tasks in a given time, sự hoàn thành tác vụ trong một cái thời gian mà cho trước. And standard of work, cái tiêu chuẩn công việc. So what do you see here? B, 71%. B, right? Yes. 71% of respondents indicated that using a co-working space increased the creativity. Correct, because here you can see 71% positive impact here. Thấy rõ 71% là gia tăng nè, tác động tích cực nè về creativity. So it's that. Okay, 30. 30, no change, or whom uses, or who uses, or who use. Which one? D, who use. So 30 is D, who use, without a S. Because why? The people here is plural, isn't it? So use without S. Cái the people, cái chữ people vốn là số nhiều rồi, cho nên đương nhiên là cái chữ use đằng sau đó mệnh đề quan hệ đó, chứ use đó sẽ không có chia số ít được mà phải chia số nhiều. So the people is plural, so whom, and then use must be in plural as well. So who use, not whom use, okay? Who use. All right. 31. The writer wants to add the following sentence to the paragraph. Cái người viết mong muốn thêm cái câu sau đây vào cái đoạn văn. After filling out a simple registration form and taking a quick tour of the facility, I took a seat at a table and got right to work on my laptop. Sau khi điền vào cái đơn đăng ký đơn thuần và đi một cái tour ngắn xung quanh cái cơ sở này, tôi ngồi xuống ở cái bàn và nhào ngay vào là công việc ở trên cái máy laptop của tôi. The best placement of the sentence immediately where? Nên đặt cái câu này tốt nhất ở ngay chỗ nào? Okay, let's look at this one now. Even though I already had all the equipment I needed in my home office, I decided to try using a co-working space in my city. Câu số 1 nè. Vì lẽ đó, mặc dù tôi đã có tất cả những công cụ mà tôi cần thiết ở cái văn phòng ở nhà tôi đã quyết định là thử sử dụng cái không gian làm việc chung ở thành phố của tôi.
Number 2. Because I was specifically interested in co-working's reported benefits related to creativity, I chose a facility that offered a bright, open work area where I wouldn't be isolated. Câu số 2 là bởi vì tôi đã đặc biệt là hứng thú về những cái lợi ích được tường thuật liên quan đến cái sáng tạo của cái vụ mà làm việc cùng nhau á. Tôi đã chọn một cơ sở vật chất mà nó có được cái không gian mở, làm việc mở và sáng sủa, nơi tôi có không thể nào mà bị cô lập được. Number 3. Throughout the morning, more people appeared. Xuyên suốt buổi sáng đó thêm nhiều người thức xuất hiện. Number 4. Periods of quiet during which everyone worked independently were broken up occasionally with lively conversation. Những cái giai đoạn mà yên lặng, yên tĩnh mà trong đó con người ta làm việc một cách độc lập đã bị phá ra một cách đôi khi với những cái cuộc đàm thoại sôi nổi. So you can see that before number 3 and number 2, between this one, there seems to be a gap in meaning, right? Các bạn thấy rõ được giữa câu 2, câu 3 nó có một cái gì đó nó trống đúng không mọi người? You feel between 2 and 3 there's something, there's a gap in meaning, isn't it? So it seems like, where should you put it? 31, it's C. You should put it after sentence 2. Because sentence 2 talk about I chose a place something. So after that you should register, right? Đó, số 2 nó nói về cái chuyện tôi chọn cái nơi nào để làm việc. Thì sau đó hợp lý nó phải dùng là tôi đăng ký, đúng không mọi người? So after number 2. And then write work on my laptop and throughout the morning more people appear. Any question? No. You sure about that now? Yeah. Interesting. Okay, 32. Is no change. Exactly, because here they provide specifically what colleagues you're talking about. They specify what colleagues you're talking about. Chỗ này nó nêu ra rõ ràng mình đang nói về những cái đồng nghiệp nào. So you need these 2 dots here. What is the 2 dot here called? Forgot. I forgot what it's called. I'm sorry. My bad. It's called colon, okay? So look at this one. We have semicolon, comma, period. This is colon. Okay. Exclamation mark, question mark. Dấu một nháy, single quotation mark and quotation marks. Okay. Anyway, good now that I know it's colon. So 32, it's no change. Number 33, please. It's no change too. To share advice, help each other brainstorm. 32A, 33A. Correct. Correct. No change. Able to share advice. To give some wisdom is not appropriate in this situation. Cái chỗ mà cho một số cái lời mà thông minh, thông thái nó không phù hợp trường hợp này. Mình đang nói về chuyện làm việc ở công sở mà thông thái cái gì? Proclaim our opinion. Chứng minh được cái nhận định chúng ta. And help each other brainstorm. No. If you proclaim your opinions, it has nothing to do with help each other brainstorm. Mình đưa ra cái nhận định của mình á, mình chứng minh nhận định của mình nó không có liên quan đến chuyện mà giúp người khác động não đâu. Opine is the verb of opinion, you know. Động từ to opine thì sao? Cái danh từ của nó sẽ là opinion thôi. Alright. Moment, please.
All right, so 33 is no change. 34. The consolation of philosophy. Oh my god. Now it's about philosophy. Nói về triết học nha mọi người. So 34. No change. In broad terms, if you use in broad terms, it means you are talking about general things. Nói một cách chung chung. Well, no change because you are talking about generally, right? Philosophy is a study of meaning and a value underlying thought and behavior. Nói chung chung lại, triết học là gì? Là cái sự học về cái ý nghĩa và những cái giá trị nằm ẩn bên dưới những cái suy nghĩ và hành vi. Okay, so it just talking generally. It doesn't contrast anything. Nó không có tương phản gì hết. It doesn't tell something that is opposite or contradict something. Nó cũng không đưa ra cái gì đó mà mang tính đối nghịch. Nevertheless, it doesn't actually provide examples either. Cũng không cung cấp một cái ví dụ nào cả, mà nó chỉ nói chung lại là cái gì thôi. It only gives you general idea. So in broad terms, keep it no change. 35. D. In a more pragmatic speaking way. In a more pragmatic speaking way. I think 35, it's a no change. But more pragmatically, nhưng mà một cách mà gốc rễ, một cách mà nó nói toạc ra đó, more pragmatically, hay là một cách mà rất là thực tế. More pragmatically means like more practically. The discipline encourages students to analyze complex material, question conventional beliefs, and express thoughts in a concise manner. Một cái văn viết á, mà mình dùng nhiều cái từ mà như vậy nó không nên nha. Viết mà dai dở như vậy, dùng nhiều từ như vậy không cần thiết là không nên. So in written language, we do not try to use more words than necessary. Here, you only need but more pragmatically. It's enough. Chỉ cần là nhưng mà một cách thực tế hơn, phải. Thay vì là nhưng mà nói trong một cách thực tế hơn. Cần gì phải như vậy? You do not need to talk. You do not need to use so many words here. It's too wordy. Quá dài dòng. So 35, it's no change. 35 is no change. 36, please. Bam 6. B. Teach. Teaches. Chia số ít nha. Teaches. Okay. Philosophy is singular, so you need teaches. So ít mà. Teaches. 37. Which choice most effectively sets up the information that follows? Cái sự lựa chọn nào nó đưa ra được cái thông tin một cách hiệu quả nhất? Cái thông tin mà nó theo sau. Thirty-seven. D. Okay, let's do this one. Consequently, philosophy students have been receiving an increasing number of jobs offers. Hệ quả là những sinh viên học cái ngành triết học đã và đang nhận được một cái số lượng công việc
càng ngày càng nhiều. Người ta offer công việc ngày càng nhiều. B. Therefore, because of the evidence, colleges increase their offering and philosophy. Vì thế, bởi vì cái bằng chứng này, những cái cao đẳng đại học đã gia tăng cái sự mà cho phép học sinh học ở môn triết học. Những cái sự cho phép ở môn triết học. C. Notwithstanding the attractiveness of this course of study, students have resisted majoring in philosophy. Notwithstanding, I forgot this one. Notwithstanding means despite the fact. Bất chấp một cái sự thật nào đó được nêu ra. Bất chấp cái sự mà hấp dẫn của cái ngành học này, sinh viên đã cứ kháng cự lại cái chuyện mà học cái ngành philosophy. D. However, despite its many utilitarian benefits, colleges have not always supported the study of philosophy. Utilitarian means designed to be useful rather than decorative. Được thiết kế để mà nó hữu ích thay vì chỉ mang tính tính mà trang trí cho đẹp. Mang tính hữu dụng. I think it's useful, I think. Designed to be useful. Được thiết kế để mà hữu ích. Tuy nhiên, bất chấp nhiều cái lợi ích mang tính mà hữu ích của nó, những cái đại học cao đẳng đã không có luôn luôn ủng hộ cái chuyện học môn triết học. So what is the information that follows? Cái thông tin mà theo sau đó là gì? A 1994 survey concluded that only 18% of American colleges required at least one philosophy course. Một cái khảo sát năm 94 đã kết luận rằng chỉ có 18% những cái đại học cao đẳng ở Mỹ yêu cầu ít nhất có một cái khóa triết học. Thì cái thông tin nào nó sẽ một cách hiệu quả, nó đặt ra trước cái thông tin mà đưa ra số 37. Which one? $37 is D. Câu D mới đúng nha. Because look at this one. However, despite its many utilitarian benefits, colleges have not always supported the study of philosophy. A 1994 survey concluded only 18% of American colleges require at least one philosophy course. Of course, because colleges have not always supported the study of philosophy, it leads to a very low number of 18% only, right? Đương nhiên rồi, tại vì chính những cái đại học này nó không có ủng hộ cái chuyện học philosophy, nó mới dẫn cái chuyện cứ 37 này là cái con số nó chỉ có 18% thôi, là yêu cầu ít nhất có một cái khóa philosophy thôi. Đó, mọi người hiểu tại sao không? You understand why, right? Hello? Yeah, I get it. You got it, right? Good. 37, 38. Moreover, C. Well, so between 1992 and 96, more than 400 independent philosophy departments were eliminated from institutions. So this one seems to provide more info. Cái này nó giống như là nó cho thêm thông tin phụ thêm rồi đó. And it doesn't give a cause and effect. Nó không có cho một cái kiểu quan hệ nhân quả. Cause and effect relationship. Quan hệ nhân quả nó không có phải vậy. It's just more information. So 38 is more over. 39. I'm sorry I talk too much. Ủa mọi người chưa làm đến phần này hả? Chắc là A à. You haven't done until here? Con làm đến đây rồi nhưng mà nó hơi bị khó một chút. Right, it's difficult until now. I see, I understand that.
Both verbal. Okay. Also, studies have found that those students who major in philosophy often do better than students who from other majors in both verbal reasoning and analytical writing, as this result can be measured by standardized test score. Because why? These ideas are well linked together. You should link them. And these test score proves, or they give you the reasoning why this one happened. Cái chỗ kết quả này nó nói là kết quả thi tốt hơn, nó sẽ minh chứng được là cái vụ mà những người mà học philosophy thường là tốt hơn những sinh viên mà những ngành khác. So it provides a reasoning why. So use the word as. So 39 is a, you know the word as can mean because, right? Or when. Cái từ as nó có thể có nghĩa là bởi vì, hoặc là có nghĩa là khi mà, là when hoặc là chỉ because. 40. B. Students majors. Many students majors. 40 thầy ơi. Oh, 40, sorry. 40. For example, students intending to study philosophy in graduate school have scored, right? Yes. 40, it's B. Why have scored? Because it's plural. Nó số nhiều cơ mà. So, students intend to study philosophy in the graduate schools. The main noun is students with S here. Plural. So 40 is have scored. Nguyên một cái đống đó thì là cái chữ student nó mới là cái danh từ chính ở đây. Những phần còn lại chỉ là bổ nghĩa cho cái student đó thôi. Cho nên vẫn tính là dựa vào cái chữ student. Số nhiều cho nên là have scored. 40. B. Students majoring. Many students majoring in philosophy. So this is the main verb of this sentence. Đây là cái động từ chính của cái câu nè. So it means that this part is a subject. Nguyên cái đống này nó sẽ là chủ ngữ. So here this part should act like a relative clause, contracted relative clause. Mệnh đề quan hệ rút gọn được không? Chính xác. Mình đã quan hệ rút gọn đó. Chính xác đó. Contracted relative clause. So many students majoring in philosophy. Okay. 42. At this point, the writer is considering adding the following sentence. Ở cái chỗ 42 này, người viết đang cân nhắc thêm vào cái câu sau đây. The ancient Greek philosopher Plato, for example, wrote many of his works in the form of dialogues. Nhà triết học người Hy Lạp cổ đại Plato, ví dụ đi, đã viết nhiều cái tác phẩm hay là nhiều cái tác phẩm của ổng trong cái dạng mà những cuộc đàm thoại. Should the writer make this addition here? Cái người viết có nên thêm vào cái chỗ số 42 không? C. No, because it blurs the paragraph focus by introducing new idea that doesn't explain. So 42 it's C. Very good. Because here, look at this one. It talks about what? Law and business specifically benefit from the complicated theoretical issues raised in the study of philosophy, but philosophy can be as useful in engineering or any field require complex analytical skills. Luật pháp và doanh nghiệp, công chuyện, đặc biệt là nó được lợi từ những cái vấn đề về lý thuyết phức tạp.
được đưa ra trong cái chuyện học môn triết học. Nhưng triết học cũng có thể hữu ích trong cái ngành mà kỹ sư kỹ thuật hoặc là bất kỳ cái ngành nào yêu cầu những cái kỹ năng phân tích rất là phức tạp. And then that these skills are transferable across professions. Rằng những cái kỹ năng đó nó mang tính là nó có thể nó xài được, nó có thể nó chuyển tiếp được xuyên suốt những cái ngành nghề. So they talk about it has nothing to do with dialogues or whatever here. Nó chẳng có gì liên quan đến chuyện mà những cuộc đàm thoại hay là ông Plato viết những cái tác phẩm của ông như thế nào, nó không liên quan. So it's not related to this one. So should not add it there because it blurs the paragraph focus. By introducing a new idea that goes unexplained. Không nên thêm vào chỗ 42 này, tại vì sao? Cái ý này nó không liên quan. Nó làm mù mờ đi cái tập trung của cái đoạn này bằng chuyện nó đưa ra một ý tưởng mới nhưng mà nó lại không có giải thích nó. Rõ ràng thấy nó không liên quan, không lan nguyên. 43 nè. Okay, so 42 it's that these skills are transferable across profession, which makes them specifically beneficial to 21st century students. 43. Hàm bị băng ra. Delete the underlined portion, I see. That these skills are transferable across profession makes them especially beneficial. Because these skills are transferable across profession, so the whole thing here can act like a subject. Rằng những kỹ năng này có thể được chuyển qua chuyển lại xuyên suốt những ngành nghề, làm cho chúng đặc biệt là hữu ích cho những người sinh viên học sinh ở thế kỷ 21. Thì nguyên cái đống này có thể đóng vai trò chủ ngữ được. So here you do not need which here, okay? So delete the underlined portion. Xóa đi. Okay, 44. Be there. May not even existed yet during their lifetime. Because this one should refer to students, right? Today's students. So it should be plural form, their. Chỗ này á, nó nên nhắc lại cái chỗ mà student số nhiều ở đây, cho nên phải là their mới đúng. Alright, 44, it's the... that's it, I think. Any question? We finish with this SAT practice test 1. Any question, class? Hết rồi. Em không, em thấy nó khó. Đương nhiên là khó rồi, of course, this is supposed to be hard, you know? Even though this one does not ask you to write yet like IELTS, but it is difficult in its own way. Mặc dù SAT writing này nó không hề phải là writing thực sự, không có yêu cầu mình phải đặt bút vào viết như là IELTS, nhưng mà cũng có độ khó riêng của nó. Right? Cái này là kỹ năng đọc mà, đâu phải kỹ năng viết đâu. Nó chỉ là phân tích là có nên viết như thế không, và văn phạm và ý nghĩa có nên đặt vào đó vào không. Nó là một cái gọi là tiền đề để mà viết tốt, nhưng mà nó không phải là viết. Nó không có bài essay mà mình làm bài luận văn nữa. It's not like you're writing an essay, but this is only preparation to write an essay. Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha.
Thank you and see you. Bye.